점심 맛있게 드셨나요? Dạ, và tôi đánh thương ông vị không ạ? Dạ. 잠도 맛있게 주무셨나요? Dạ, ngủ cũng ngon không ạ? Dạ. không ngủ được gì hết. 달달한 초코파이 드시면서 이제 신약 속으로 들어가 보겠습니다. Dạ, và mọi người ăn chocolate ngọt ngào đi rồi mình sẽ vào Tân Ước. 성경 혹시 가지고 오셨어요? Dạ, không biết là mình có đem đi thăm không ạ? 성경과 여러분 나눠준 이 내비게이션 책 갖고 계세요? Dạ, mình 있어요. 내비게이션 책이 조금 페이지가 좀 약간 좀 이상하게 된 부분이 있지만 이걸 가지고 공부하도록 하겠습니다. Mình bây giờ mình sẽ đi kèm kinh thánh với lại những tài liệu navigation của mình ha. Có cái số trang không được tốt lắm. 페이지 수는 여러분 책과 제 책이 다르기 때문에 제가 페이지는 말하지 않고 설명할 테니까 여러분이 찾아서 이렇게 확인하세요. Dạ, tại vì số trang của tôi với của mọi người nó khác nhau á, cho nên là tôi sẽ không có nói số trang ha, mà tôi sẽ giải thích cho mọi người. 자, 이제 신약으로 들어가는데 여러분 신약의 맨 처음이 뭘로 시작돼요? Dạ, chúng ta sẽ bắt đầu tân bước của mình bắt đầu là cái gì ạ? 자, 마태복. 자, 처음에 마태, 마가, 누가, 요한복음이 나오죠. Dạ, mình sẽ thấy đầu tiên đó là 4 sách của ông Matthew, Mark, Luca, Giăng. 이 4복음서는 4개의 복음서는 예수님의 이야기를 네 사람이 자기의 관점에서 보고 기록한 겁니다. 4 sách của ông này là do 4 người khác nhau viết về một chủ đề đó là về Chúa Giêsu, nhưng mà mỗi người viết theo cái quan điểm, cái nhìn của mình. 그래서 사복음서는 사실 내용이 똑같아요. Cho nên nếu mà nói về nội dung thì là y hệt nhau. 우리가 성경을 읽을 때 마태복음을 다 읽잖아요. Và chúng ta thường mình đọc đó là mình cứ đọc hết sách này đến sách kia. 그 다음에 마가복음을 읽습니다. Mình đọc hết Matthew, mình gọi là đọc hết Mark. 근데 똑같은 내용이에요. Nhưng mà đọc đi đọc lại nó vẫn cứ một câu chuyện đó thôi. 뭐 그래도 찾고 누가복음을 또 읽습니다. Nhưng mà mình vẫn nhịn, mình đọc tiếp qua Luca. 또 똑같은 내용이 나오는 거예요. Bởi vì như vậy, 요한복음도 마찬가지예요. thì thôi mình nhịn nữa, mình đọc qua tới Giăng. 약간 기록의 관점의 차이는 있지만 똑같은 예수님의 이야기를 네 명이 똑같이 하고 있는 거예요. Thì mình đọc mình thấy là thì đương nhiên là mỗi ông một cái cách hành văn khác nhau này là mình thấy được cái đó, nhưng mà căn bản nội dung là y hệt như nhau. 그래서 마태복음을 읽고 마가복음을 안 읽으면 좀 찝찝하고 읽으다 그러면 반복되고 그런 거예요. Cho nên là mình đọc Matthew xong cái mình đọc Mark, bây giờ không đọc thì nó kỳ kỳ. Mang phí không đọc mà bây giờ đọc thì nó đọc lại. 그래서 이 4복음서를 하나로 통합을 하는 작업을 해보겠습니다. Cho nên bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau làm cái công tác gọi là tổng hợp 4 cái sách này lại là một. 자, 여기가 마태복음입니다. Đây là Matthew, 마가복음이에요. đây là Mark, 누가복음입니다. đây là Luca, 요한복음이에요. và đây là Giăng. 이 안에 내용들이 담겨 있습니다. Ở trong nó sẽ chứa những cái nội dung của nó. 근데 똑같은 얘기인데 조금씩 차이가 있다고 Mình 했죠. sẽ thấy là có những nội dung giống, cũng có những cái nội dung nó khác. 그래서 이 사복음서를 하나로 큰 소품 위에 한꺼번에 다 집어넣는 일을 할 거예요. Và bây giờ mình sẽ làm cái công việc đó là mình đổ hết 4 cái đũa nhỏ này vào một cái đũa lớn. 그리고 사복음서에 섞여 있는 이 예수님의 이야기를 순서대로 정리를 할 겁니다. Sau đó mình sẽ lọc ra những cái nào nó liên quan đến gọi là dòng chảy câu chuyện ha, thứ tự thời gian địa điểm mình sẽ lọc ra. 우리가 구약을 공부할 때 시간 순서대로 이렇게 정리를 했잖아요. Giống như hồi mình học ngữ á, mình cũng lọc ra cái câu chuyện lịch sử. 신약도 마찬가지로 그렇게 할 겁니다. Thì Tân Ước mình cũng sẽ làm như vậy. 그래서 이제 정리를 해보겠습니다. Thì sau đó mình phân loại ra, mình sắp xếp lại. 시간 순서대로 이렇게 꺼내서 이렇게 하나하나 정리를 할 거예요. Và mình sẽ làm theo cái công tác gọi là theo thời gian ha. 여기는 지금 표로 이런 그림으로 되어 있지만 그 내용을 글로 도표로 만들어 보면 이렇습니다. Và hồi nãy thì theo cái hình biểu tượng, mà bây giờ nó theo nội dung thì nó sẽ là như thế nào? 마태복음에서는 예수님의 탄생 이야기를 처음에 하고 있겠죠. Dạ, Matthew là đầu tiên là nó viết về sự Giáng sinh. 근데 마가복음에는 예수님 탄생 이야기가 없어요. Nhưng mà bên Mark thì lại không có câu chuyện Giáng sinh. 누가복음에는 또 예수님의 탄생 이야기가 있어요.
없어요. nhưng mà danh thì lại không có. 그래서 이 예수님의 이야기를 시간 순서대로 이렇게 정리해 보겠습니다. 예수님의 Đó, và mình sẽ sắp xếp theo nhiều thời gian ha. Vậy đầu tiên mình sẽ lấy cái Giáng sinh, sự Giáng sinh ra. 그리고 예수님이 세례 요한에게 세례 받으시는 이야기는 그 전에 예수님이 공생애를 시작하기 이전에 12살에 예수님의 소년 때 있었던 얘기는 누가복음에만 기록되어 있습니다. Tiếp theo là cái câu chuyện về thời thơ ấu từ nhỏ cho đến năm 12 tuổi của Chúa. Cái này chỉ có trong Luca thôi, mình lọc ra. 그리고 예수님이 세례 받으시고 세례 받은 이야기는 사복음서에 다 기록되어 있어요. Tiếp theo cái phần về Giăng Báp-tít đó thì cô nên sẽ đi qua. 세례 요한 이야기고 세례 받는 이야기, 그 세례 요한에게 세례 받는 이야기. Giăng Báp-tít, sau đó là câu chuyện Chúa chịu báp têm và chịu thử thách ra cả 4 sách trong đó là mình gom thành một. 그리고 5명의 제자를 만나는 이야기. Tiếp theo là câu chuyện Chúa gặp 5 người môn 그러면서 đồ. 요한복음에 이제 가나 혼인잔치라 이렇게 순서대로 이렇게 기록을 Tiếp 합니다. theo mới xảy ra cái câu chuyện mà tiệc cưới ở Cana thì ở trong Giăng. 자, 이거를 이렇게 예수님의 일생을 이렇게 기록을 하겠다는 Và 거예요. còn nhiều cái sự kiện nữa ha, nhưng mà ví dụ đại loại là như thế, mình sẽ đi theo thời gian như thế. 예수님이 십자가 돌아가실 때까지 이렇게 정리를 해줬으면 좋겠죠. Dạ, nếu như mà cái thánh của mình mà sắp xếp kiểu này mà sắp tới Khải Quyền là ngon à. 근데 그렇게 하려면 시간도 너무 많이 들고 이 표도 엄청 많이 그려야 Nhưng mà 되겠죠. nếu như mà là sắp tới Khải Quyền thì mất rất nhiều thời gian và phải vẽ rất nhiều biểu đồ để ra được. 그래서 예수님의 생애를, 예수님의 이야기를 시간 순서대로 정리하기 위해서는 X좌표, Y좌표라는 게 필요합니다. Cho nên để mà nói về cuộc đời của Chúa Giêsu thì sáng nay chúng ta đã được nghe rồi. Chúng ta có hai cái biểu đồ hình Y và biểu đồ hình X. 자, Tọa độ Y và tọa độ X. 이것이 X좌표예요. Cái này là tọa độ X, tọa độ mặt ngang. X좌표는 시간을 나타내는 좌표입니다. Tọa độ X là tọa độ thời gian ha, chỉ thời gian nó nằm ngang. 그 시간의 기준이 되는 것이 6월절이에요. Và cái thời gian mốc mà mình sẽ chọn đó là lễ vượt qua. 예수님이 6월절에 돌아가셨잖아요. Bởi vì Chúa Giêsu chết là vào lễ vượt qua. 그래서 예수님은 공생애 3년 동안 4번의 6월절을 보내게 됩니다. Và mình sẽ thấy trong chức vụ của Chúa Giêsu thì mỗi cái lễ vượt qua là một cái sự kiện lớn. 자, 이렇게 6월절 첫 번째, 두 번째, 세 번째, 네 번째 6월절 3년을 보내게 되는 거죠. Và mình thấy là Chúa trải qua 3 cái lễ vượt qua lớn và cái lễ vượt qua thứ tư là Chúa chết. 이게 예수님의 공생애 시작한 공생애를 시간의 좌표 X좌표로 이렇게 정리를 한 겁니다. Và đây là mình sắp xếp cái thứ tự thời gian cuộc đời của Chúa Giêsu theo tọa độ X là tọa độ thời gian. 그다음에 Y좌표라는 게 Tiếp 있어요. theo mình có một cái nữa là tọa độ Y. Y좌표는 공간을 나타내는 좌표입니다. Tọa độ Y là tọa độ mô tả về nơi chốn địa điểm. 공간이니까 지도가 필요하겠죠. Mà mình đã nói đến nơi chốn địa điểm là mình cần có bản đồ. 이게 팔레스타인의 Đây 지도입니다. là bản đồ của xứ Palestine. 우리가 구약을 공부할 때는 여호수아가 그 땅을 정복하면서 12지파에게 땅을 나눠줬어요. Hồi mình học ở trong Cựu Ước là Joshua lãnh đạo dân sự chiếm xứ xong là ông chia xứ ra cho 12 chi phái. 그래서 그 12지파 다 순서대로 외우기가 좀 복잡했습니다. Và nếu mà mình học thuộc cho chi phái nào ở chỗ nào mình chiếc tàu thì không có nhớ được. 신약에서는 쉬워요. Nhưng mà trong Tân Ước thì nó đơn giản rồi. 세 가지 장소만 기억하면 돼요. Tại vì trong Tân Ước mình chỉ cần nhớ 3 khu vực là xong. 맨 꼭대기 북쪽에 갈릴리가 있습니다. Trên cùng là xứ Galilee. 여기 갈릴리입니다. 그다음에 가운데가 사마리아입니다. Ở giữa là xứ Samari. 네, 그다음 아래쪽에 예루살렘이 있는 유대 지역이 있습니다. Là phía dưới là xứ Jude. 이렇게만 외우시면 돼요. 갈릴리, 사마리아, 유대 이렇게 외우시면 돼요. Và mọi người học thuộc như vậy là được hai theo thứ tự Galilee, Samari, Jude. 구약에서 공부했는데 이 사마리아는 유대인들이 사마리아 사람들을 싫어했죠. Mà mình học được từ Cựu Ước đến bây giờ mình hiểu được là người Samari là cái dân lai tạp, cho nên người Do Thái thường chủ không có ưa họ. 북방 이스라엘이 망할 때 이방인들이 사마리아 땅에 들어와서 피를 섞어버리고 유대인들의 피가 섞였기 때문에 정통 유대인들은 그들을 니네는 정통이 아니야 그러고 싫어한 거예요. Và khi mà vương quốc Bắc Israel bị diệt vong bởi Assyria thì Assyria nó sử dụng cái chính sách để nó xóa bỏ hoàn toàn truyền thống của người Do Thái, cho nên là đưa người nước ngoài qua và nó sống và cưới nhau sinh con đẻ cái trộn lẫn nhiều năm thì bắt đầu là mất đi cái huyết thống thuần chủng người Do Thái. 그래서 이 당시 유대인들은 갈릴리와
유대를 왔다 갔다 하는데 사마리아 사람들이 살고 있는 이 사마리아를 싫어해서 지나다니지 않았어요. 돌아갔습니다. Cho nên lúc này mình nói tóm lại là người Do Thái thuần chủng á, là họ ở Galilee và xứ Jude hai đầu ha, họ vẫn có qua lại với nhau, nhưng mà có một cái là họ không có băng ngang qua xứ Samari, họ ghét, họ nói là dơ bẩn, họ không đi ngang qua nhưng họ đi vòng. 그래서 예수님의 사역은 갈릴리와 유대를 왔다 갔다 하면서 하시는 거예요. Cho nên là mình thấy là Chúa Giêsu khi ngài thi hành chức vụ đó, ngài cũng chủ yếu là ngài đi lên đi xuống giữa Galilee và Jude. 이게 Y사표입니다. Và đây là tọa độ y dài, tọa độ y. 갈릴리에서 유대로 가시면 Y좌표 이동인 거예요. Khi mà từ Galilee mà Chúa di chuyển đến Jude là cái tọa độ y nó sẽ di chuyển. 유대에서 또 갈릴리로 가시면 Y좌표 이동인 거예요. Rồi khi mà Chúa từ xứ Jude Chúa quay trở về Galilee thì tọa độ y lại di chuyển. 여러분 이제 성경을 보시면서 예수께서 유대를 떠나 갈릴리로 가실 때 이런 표현이 나오면 눈에 확 들어와야 돼요. Từ nay khi mà mọi người đọc Kinh Thánh, mọi người thấy chỗ nào mà ghi là rồi Chúa Giêsu lại về Galilee, hay là từ xứ Galilee Chúa Giêsu lại đi, vậy đó là mọi người phải để ý ngay. 예수님이 공간 이동을 하시는 겁니다. Tại vì mọi người sẽ biết những chỗ đó là những chỗ mà Chúa di chuyển cái địa điểm. 이렇게 예수님의 사역은 X좌표 6월절을 기점으로 하고 Như vậy là mình có tọa độ X là tọa độ thời gian nằm ngang, nó lấy những cái lễ vượt qua làm mốc. Y좌표는 갈릴리와 유대를 왔다 갔다 하시면서 사역을 하시는 거예요. Còn tọa độ Y là tọa độ dọc, là tọa độ của địa điểm và nơi chốn, nó lấy hai cái là xứ Galilee và xứ Jude làm mốc. 그 예수님의 사역을 한눈에 보이도록 이렇게 그려놓은 것이 이 표입니다. Và cái bảng này là cái bảng mà chúng tôi vẽ ra để chúng ta nhìn thấy được cái tọa độ X và tọa độ Y trong chức vụ của Chúa Giêsu về thời gian và địa điểm. 지금은 이 표가 좀 어려워 보이시겠지만 신약을 다 공부하고 나면 예수님의 이야기를 공부하고 나면 이 좌표가 한눈에 들어올 겁니다. Và bây giờ mình nhìn mình còn thấy nó rối mình không hiểu nó là gì, nhưng mình học hết được rồi Chúa Giêsu mình sẽ hiểu được cái bảng này là gì. 자, 이제 예수님께서 그러면 예수님의 생애를 탄생에서부터 우리가 살펴봐야겠죠? Vậy thì đầu tiên chúng ta sẽ xem cái sự kiện đầu tiên trong cuộc đời của Chúa Giêsu, đó là sự Giáng sinh. 자, 이게 X좌표잖아요. 시간을 나타내는 좌표입니다. Đây là tọa độ X, tọa độ thời gian. 자, X좌표에서 예수님의 공생애를 시작하신 나이가 30세입니다. Và trong tọa độ X này thì cái thời điểm mà Chúa bắt đầu chức vụ là 30 tuổi. 이 30세를 기점으로 해서 예수님의 공생애와 사생애로 나누게 됩니다. Và lấy cái mốc 30 tuổi này làm cái mốc, thì trước 30 tuổi là thời nói chung là đời sống cá nhân của Chúa, còn từ sau 30 tuổi là chức vụ công khai của Chúa. 자, 공생애는 여기 30세 이후를 공생애라고 하고 사생애는 30세 이전이겠죠. Dạ, mình thấy trên biểu đồ ha. 네. 자, 예수님의 사생애는 정리하기가 어렵지 않아요. Về cái đời sống cá nhân của Chúa thì không khó để mà mình thu thập thông tin, bởi vì nó rất là đơn giản. 근데 공생애 3년 동안 예수님이 많은 일들을 하셨는데 그걸 정리하기가 조금 Cho nên 복잡합니다. là 30 năm đầu đời của Chúa thì không khó, mà có 3 cái năm cuối đời của Chúa mới khó, tại vì Chúa làm rất là nhiều việc và Chúa di chuyển rất là nhiều trong 3 năm thi hành chức vụ này. 자, 그러면 이제 예수님의 그 생애를 사생애부터 한번 정리를 해보도록 Và 하겠습니다. bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nói đầu tiên là về từ sự Giáng sinh. 자, 예수님의 탄생을 기록한 그 이야기가 여러분 책을 보시면 누가복음부터 보게 되는데요. Chúng ta sẽ thấy là sự Giáng sinh của Chúa là trong sách của mọi người, nó sẽ bắt đầu từ Luca. 네, 신약을 공부하는데 조금 여러분이 복잡한 게 사복음서를 왔다 갔다 하면서 성경을 읽어야 된다는 거예요. Dạ, một cái mà mình khó khi mà mình học cái này á, là mọi người sẽ thấy là nó cứ nhảy qua nhảy lại, lúc thì Matthew, lúc thì Mark, lúc thì Luca, tại vì mình lấy cái sự kiện á, cho nên là mình phải đi cái sách nào có sự kiện gì thì mình sẽ nhảy qua sách đấy. 그래서 신약 성경 시작은 예수님의 탄생 이야기를 기록한 누가복음부터 보도록 하겠습니다. Cho nên là khi mà bắt đầu nói về sự Giáng sinh, ví dụ như là sách Mark đâu có nói về sự Giáng sinh của Chúa, mình không bắt đầu từ sách Mark được, mà mình sẽ bắt đầu từ sách Luca ha, ví dụ về sự Giáng sinh của Chúa. Tài liệu của mọi người tìm chỗ nào mà có chữ Giáng sinh, Luca đoạn 1 từ câu số 5 này. trang 72 phải không? 여러분 사복음서의 저자는 마태, 마가, 누가, 요한이죠. Và tác giả của 4 sách福âm là Matthew, Mark, Luca, Giăng.
그런데 마태, 마가, 요한은 유대인입니다. Nhưng mà trong đó có Matthew, Mát và Giăng là người Do Thái, người Juda. 그런데 누가는 유대인이 아니라 이방인이에요. Nhưng mà người Luca không phải là người Do Thái, Luca là dân ngoại. 유대인의 입장에서 볼 때 우리도 이방인이죠. Chúng ta cũng là dân ngoại, là so với người Do Thái chúng ta cũng là dân ngoại. 그 이방인인 누가가 예수님의 이야기를 공부하고 리서치하고 그렇게 해서 기록한 것이 누가복음이에요. Vậy thì người dân ngoại duy nhất, người ngoại duy nhất trong 4 người tác giả của sách quan này, ông sẽ có một cái quan điểm khác những cái người Do Thái khác khi mà nói về Chúa Giêsu. 그러니까 누가는 예수님이 공생애를 하실 때 그 현장에 없었는데 마치 있었던 것처럼 그걸 다 누가복음에 기록해 놓고 있는 겁니다. Và đặc biệt là Luca nha, cái lúc mà Chúa còn thi hành chức vụ trên đất, Luca chưa có mặt, Luca không có đồng hành với Chúa, nhưng mà ông viết lại giống như thể là ông trực tiếp chứng kiến vậy. 자, 예수님이 탄생하기 전에 항상 먼저 나오는 이야기가 있죠. Và trước khi mà Chúa Giáng sinh thì luôn luôn có nói như thế này. 바로 세례 요한의 이야기입니다. Và đó là câu chuyện về Giăng Báp-tít. Trước khi Chúa Giêsu Giáng sinh là có câu chuyện về Giăng Báp-tít. 우리가 구약을 공부할 때 구약 마지막에서 말라기가 엘리야가 다시 올 것이다라는 예언을 하면서 구약이 끝났잖아요. Hồi sáng thì mình nhớ mình ôn cửa thì mình có nói là Malachi kết thúc bằng cái lời tiên tri rằng Eli sẽ đến trước khi ngày lớn và đáng sợ của Đức Giê-hô-va sẽ đến. 그 엘리야가 바로 예수님의 길을 준비한 세례 요한인 Và 거예요. Eli đó chính là nói đến Giăng Báp-tít, cái người mà dọn đường cho Chúa Giêsu. 이런 세례 요한의 이야기와 예수님의 탄생 이야기 이런 걸 누가는 다 기록하고 있습니다. Và Luca viết lại toàn bộ câu chuyện từ câu chuyện của Giăng Báp-tít cho đến sự giáng sinh của Chúa Giêsu. 세례 요한의 탄생 이야기 이런 이야기는 누가복음에밖에 없어요. Và câu chuyện về Giăng Báp-tít thì ngoài Luca ra thì không có chỗ nào khác viết hết. 그리고 이제 마태복음으로 또 다시 가보면 그 천사가 마리아의 남편 요셉에게 나타나는 그런 이야기가 나오죠. Sau đó thì mình lại chuyển nhảy qua Matthew, tại vì ở bên Luca là mình xem câu chuyện của Giăng Báp-tít xong rồi, bây giờ mình nhảy quay lại Matthew để mình xem cái chỗ mà thiên sứ hiện ra với Joseph và Mary cái lúc mà bà mang thai đó. 구약의 이사야가 예언했던 것처럼 처녀가 잉태하여 아이를 낳을 것이라 그 말씀이 이루어지는 겁니다. Có nghĩa là ứng nghiệm cái lời tiên tri mà Chúa phán thông qua Esai là một gái đồng trinh sẽ chịu thai và sinh ra một trai tên là Emmanuel đó. 그래서 세례 요한을 임신한 엘리사벳과 또 예수님을 임신한 마리아가 만나는 이야기로 기록되어 있습니다. Sau đó thì mình lại nói đến câu chuyện là hai người phụ nữ mang thai là Elizabeth mẹ của Giăng Báp-tít và Mary mẹ của Chúa Giêsu, hai người gặp nhau. 그러다가 드디어 예수님이 탄생하는 거예요. Sau đó mới là đến sự ra đời của Chúa Giêsu. 자, 여러분 이 지도를 조금 Mọi 보시면 người có thấy có cái đây rồi. 예수님을 우리는 나사렛 예수라고 하죠. Chúng ta hay gọi Chúa Giêsu là Giêsu người Nazareth đâu mà. 나사렛은 이 갈릴리 지역에 있는 도시였습니다. Mà Nazareth nó là một cái khu vực, một cái thành thuộc xứ Galilee. 근데 이 갈릴리에 살고 있던 마리아가 임신을 했는데 예수님은 베들레헴에서 태어났죠. Nhưng mà mình biết là khi mà Mary mang thai được tại thiên sứ thì đến với bà và bà mang thai là bà vẫn ở tại xứ Galilee. Nhưng mà Chúa Giêsu lại phải giáng sinh ở Bethlehem. 베들레헴은 이 아래 유대 지역에 있는 도시입니다. Bethlehem thì lại là một thành thuộc ở miền Nam là khu vực xứ Jude. 임신해서 배가 부른 마리아가 아이를 낳을 때가 됐는데 왜 베들레헴으로 갔을까요? Tại sao một người phụ nữ mang thai gần đẻ rồi, tức là dù 40 tuần đẻ thì nay cũng 37, 38 tuần rồi mà vẫn phải vác cái bầu đi xuống Bethlehem làm gì? 바로 아까 첫 시간에 말씀드린 아구스도가 호적을 하라고 각 자기 고향에 가서 호적하라는 명령을 내렸기 때문입니다. Câu chuyện thì ai đó chúng ta cũng biết rõ rồi, đó là do Caesar Augustus ra chiếu chỉ là phải điều tra dân số, cho nên là hai người mới phải về để làm lại căn cước công dân. 여러분 예수님은 유다 지파예요. Mà mọi người nhớ 유다 지파. Joseph và Mary đều là thuộc chi phái Juda. 유다 지파의 땅이 구약에서 어디였죠? Mà chi phái Juda là cái lãnh thổ của họ được phân chia lại đâu? 이 아래쪽이었잖아요. Chính là ở xứ Juda này. 그러니까 요셉이 호적하러 고향으로 본적으로 가게 되는 겁니다. 임신한 마리아를 데리고.
Cho nên bây giờ Joseph phải đưa cái người vợ đang mang thai của mình về để làm lại cái sổ hộ khẩu với hai người làm lại hai cái công dân mới là gắn chip đàng hoàng. 그래서 예수님은 베들레헴에서 탄생을 하시는 거예요. Cho nên là Chúa Giêsu mới phải sinh ra ở Bethlehem. 네. 그런데 그때가 대헤롯 때였죠. Thì cái thời điểm đó là cái người vua cai trị xứ đó là vua Herod Đại Đế. 예수님이 탄생했는데 동방 박사들, 하늘의 별들을 연구하는 동방 박사들이 이상한 별이 하늘에 뜬 것을 보았습니다. Thì lúc đó có những người mà mình gọi là nhà thông thái ở bên phương Đông, họ quan sát gọi là chiêm tinh đó, họ nhìn thấy những cái vì sao lạ mà họ dự đoán là có một cái đấng cứu thế gì đó giáng sinh. 그들은 그 별을 따라서 점점점 오다가 별이 예루살렘에서 멈추는 걸 보았습니다. Và họ quan sát cái ngôi sao, họ đi theo ngôi sao đó thì phát hiện là ngôi sao dừng lại ở Bethlehem. 그래서 예루살렘에서 대헤롯 왕을 만나서 이 땅에 유대인의 왕이 나셨다라고 이야기를 해요. Thì họ mới ghé qua trong cung, thì họ nghĩ là đơn giản là vua thì phải sinh ở trong cung, thì họ mới vô trong cung, họ mới nói là bây giờ có một vị vua của người Do Thái mới sinh. 헤롯 대왕이 난리가 난 거죠. Ông Herod là ta nói là sùm. 자기 아들도 아니고 내가 지금 유대의 왕인데 유대의 왕이 어디서 또 났단 말이냐 그러면서 아주 난리가 납니다. Dạ ông Herod ông nói là tôi đã đụng vào đâu, đã chạm vào đâu, con đâu mà đẻ, anh không phải con ổng, và tự nhiên nó là vua dân Do Thái. 그 아기를 찾는데 아기를 못 찾으니까 2세 미만의 아이들 남자아이를 다 죽여라 이런 명령을 Thì bắt đầu là mới đi kiếm, nhưng mà làm sao mà kiếm được một em bé vừa mới đẻ ra mà cũng không phải đẻ bệnh viện Từ Dũ đàng hoàng, nó đẻ ở ngoài hang đá đó. Cho nên là rốt cuộc không chịu giết hết, giết từ 2 tuổi đổ xuống giết hết. 주의 천사가 요셉의 꿈에 나타나서 아기를 데리고 애국으로 피신해라라고 알려줍니다. Thì lúc này thiên sứ của Chúa mới hiện ra với Joseph trong giấc chim bao, thì bắt đầu mới kêu Joseph là đi lánh nạn ở Ai Cập. 그리고 대헤롯이 예수님이 탄생하고 1년 후에 죽어요. Và 1 năm sau cái ngày mà Chúa Giêsu giáng sinh thì Herod Đại Đế qua đời. 그래서 애국으로 피신했던 예수님이 돌아오게 되는데요. Thì khi mà nghe ông qua đời rồi, ông chết rồi, thì bắt đầu Joseph mới đưa Mary và Chúa Giêsu về. 애굽에서 이렇게 아기를 낳으러 갔다가 애굽으로 피신 갔다가 돌아오는데 예수님이 베들레헴 예루살렘 지역에서 탄생하셨잖아요. Thì mình thấy là đi về, mà Chúa thì Chúa sinh ở Bethlehem. 그때 이 유대 지역을 다스리는 사람이 헤롯이 죽고 헤롯 아켈라오가 이 땅을 다스리는 거예요. Và sáng nay mình học rồi, cái khu vực này sau khi mà ông Herod Đại Đế ông chết thì ông chia xứ ra làm ba đứa con trai. Thì cái khu vực mà Bethlehem xứ Jerusalem này là do Archelaus Herod Archelaus cai trị, mà cái ông này rất là ác. 헤롯 아켈라오는 아주 폭정을 행했습니다. 백성들을 괴롭혔어요. Và ông là cái người mà bắt bớ dân sự rất là dữ dội. 그래서 예루살렘 이쪽 지역에서 살지 않고 요셉이 원래 살던 나사렛으로 가서 예수님은 그곳에서 자라나게 됩니다. Cho nên Joseph với Mary là không có sống ở cái chỗ là Bethlehem, là cái nơi mà họ đăng ký hộ khẩu, mà họ đi thẳng lên Galilee, là cái nơi mà họ vốn ở, nhà họ trên đó đó. 그리고 예수님의 어린 시절 이야기는 12살 때 예루살렘 성전에 갔다가 예수님 잃어버리는 사건이 있습니다. Sau đó là Chúa sống mãi ở Nazareth đó tới năm 12 tuổi thì bắt đầu xảy ra cái việc là đi xuống Jerusalem dự lễ đó, mà bị lạc đó. 예수님의 엄마 아버지는 이상한 사람들이죠. 애가 없어졌는데 하루가 지나서 그걸 알았어요. Dạ, mình thấy Joseph Mary không biết là cha là mẹ giỏi cỡ nào, mình thấy kỳ lạ, con mình đi đường mà mất ngày rồi mới biết. 그래서 예수가 어디로 갔냐 그러면서 찾으면서 다시 뒤돌아가서 성전으로 돌아갑니다. Xong rồi ông mà lần mò đi ngược về tới Jerusalem mất thêm ngày nữa. 예수님은 성전에서 12살인데 그 당시 성전에 있던 학자들과 같이 대화를 하고 있었던 Thì 거예요. phát hiện là cậu bé Giêsu 12 tuổi lúc đó đang ngồi và đang đàm đạo, uống trà đàm đạo với mấy ông rabbi ở trong đền thờ. 아마도 그때 예수님이 같이 대화를 했던 그 사람들이 나중에 예수님을 죽이는 세력들이 된 것 같아요. Mà người ta nói là biết đâu có thể có khả năng là mấy cái người mà ngồi nói chuyện với Chúa Giêsu cái hồi Chúa 12 tuổi đó là chính những người đó sau này khi mà Chúa 33 tuổi là đã đóng đinh Chúa lên thập tự giá. 이렇게 예수님의 12살 때 이야기가 지나가고 더 이상 예수님의 사생애에 대해서는
기록한 게 없어요. Sau cái sự kiện mà năm Chúa 12 tuổi Chúa đi lạc này ra đó thì không còn một ghi chép nào nữa về cái đời sống cá nhân của Chúa đến khi mà Chúa giành chức vụ. 그리고 이제 예수님의 공생애가 시작됩니다. Sau đó mình nhảy đến cái giai đoạn Chúa 30 tuổi luôn ha, bắt đầu chức vụ. 공생애 30세부터 시작이 되죠. Là 30 tuổi. 30세가 돼도 예수님이 공생애를 어떻게 시작하셨을까요? Dạ, Chúa Giêsu bắt đầu chức vụ của mình như thế nào ạ? 이제부터 공생이 시작이다 그러셨을까요? Dạ, có phải là Chúa đứng lên Chúa phát biểu không? Và phát biểu Chúa đăng post Facebook lên là từ hôm nay ta chính thức bắt đầu chức vụ. 예수님은 다 생각이 있으셨어요. Nhưng mà không, Chúa có suy nghĩ, Chúa có kế hoạch hết rồi. 자, 예수님은 지금 갈릴리 지역에서 30세가 되도록 아마 아버지가 목수였으니까 아버지 일을 도와주면서 이렇게 성장하셨을 겁니다. Dạ, từ khi sinh ra đến khi năm 30 tuổi là Chúa Giêsu sống rất là im hơi lặng tiếng, đơn giản là con của người thợ mộc, giúp đỡ công việc cho cha mẹ của mình thôi. 그런데 예수님 이전에 예수님의 길을 예비하러 온 세례 요한이 있었죠. Nhưng mà trong cái lúc mà Chúa vẫn còn im hơi lặng tiếng đó thì có một người đã bắt đầu chức vụ của mình, đó là Giăng Báp-tít. 세례 요한이 예수님이 공생애를 시작할 그 무렵에 요단강, 여기가 요단강입니다. 요단강 동쪽 땅 이곳에서 집회를 하고 있었어요. Thì cái nơi mà Giăng Báp-tít dùng để mà tổ chức mấy cái buổi bồi linh rồi phát biểu này nọ, nói chung là đại hội này nọ, đó là ở khu vực phía đông của sông Giô-đanh. 그 당시 세례 요한의 집회는 아주 센세이션을 일으킬 만한 그런 운동이었습니다. Mà mấy cái phong trào hồi đó mà mấy cái phong trào mà mấy cái chương trình mà ông Giăng Báp-tít ông tổ chức là nổi tiếng lắm, nhiều người đến tham gia với mấy cái concert ngày nay vậy đó. 구약의 말라기 이후로 400년 동안 선지자가 없었잖아요. Mình nhớ là từ cái thời Malachi cho đến lúc này là 400 năm im lặng, không có một nhà tiên tri, không có một lời tiên tri nào hết. 이 세례 요한은 400년 만에 하나님의 말씀을 전하는 선지자 같은 그런 사람인 거예요. Thì Giăng Báp-tít xuất hiện giống như là một cái nhà tiên tri, một người nhận lời của Đức Chúa Trời xuất hiện và nói lời tiên tri sau 400 năm im hơi lặng tiếng như vậy. 그래서 세례 요한이 이곳에서 집회를 한다 그러면 갈릴리 사람들, 유대 사람들 이런 사람들이 다 집회에 참석하기 위해서 한 곳에 모이는 거예요. Cho nên là khi mà ông Giăng Báp-tít ông tổ chức concert, ta nói ông không bán vé là chứ vô cửa miễn phí nữa, thành ra là người ta ồ người ta tham gia. 예수님이 30세쯤 되셨을 때도 세례 요한이 집회를 시작했습니다. Dạ, khi mà Chúa khoảng 30 tuổi đó Chúa bắt đầu chức vụ thì trước đó là Giăng Báp-tít đã thực hiện cái việc này rồi. 예수님은 갈릴리 나사렛에서 세례 요한이 집회하는 이곳으로 떠나면서 집을 떠나면서부터 공생애를 시작하는 거예요. Và đời sống chức vụ của Chúa Giêsu chính thức bắt đầu cái ngày mà Chúa bắt Mary bỏ nhà đi đến concert của Giăng Báp-tít. 그 이야기가 요한복음에 잘 기록되어 있습니다. 여러분 Và 요한복음을 한번 펴서 보시면 좋겠습니다. và câu chuyện đó được viết rất là rõ trong sách Giăng ha, mình cùng mở sách Giăng. 세례 요한은 말씀을 전하다가 그 자리에 나타나신 예수님을 알아봤어요. Khi mà Chúa Giêsu khi mà Giăng Báp-tít thấy Chúa Giêsu xuất hiện ở concert của mình thì Giăng Báp-tít nhìn một cái là biết ngài là ai liền. 세례 요한은 그 예수님을 알아보고 그 예수님에 대해서 어떻게 고백을 하냐면 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이라고 고백을 합니다. Thì khi mà thấy Chúa Giêsu xuất hiện á trong một đám dân đông như vậy mà Chúa Giêsu xuất hiện mà Giăng Báp-tít nhìn ra và Giăng Báp-tít nói gì trong đoạn 1 câu 29 là kìa chiên con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi thế gian đi. 자, 예수님이 갈릴리에서 세례 요한이 집회하는 이곳으로 공간 이동을 한 거예요. Như vậy mình thấy có một cái sự di chuyển về nơi chốn Chúa Giêsu từ xứ Galilee ở nhà mình đến xứ Galilee di chuyển đến địa điểm concert của Giăng Báp-tít. 공간 이동은 무슨 좌표가 이동한 거죠? Hồi nãy mình nói là nếu mà địa điểm nơi chốn di chuyển thì là cái tọa độ gì di chuyển hả? Y좌표, Y좌표 이동입니다. 네. 예수님이 이렇게 왔다 갔다 하시면서 사역하시는 거예요. Tọa độ y di chuyển hả? 자, 이렇게 예수님이 세례 요한의 집회 장소에 와서 세례 요한에게 세례를 받으십니다. Và khi mà Chúa đến đây á, thì Chúa nhận bắt tên bởi được Giăng Báp-tít là bắt tên cho. 그리고 나서 유대 광야로 가서 40일 동안 금식을 하시죠. Sau đó thì đến cái câu chuyện là Chúa vào trong đồng vắng và Chúa kiêng ăn 40 ngày. 그리고 예수님은 금식 이후에 사탄에게 마귀에게 시험을
받으시고 그 이후에 세례 요한의 집회 장소로 또 다시 나타나십니다. Sau khi mà chịu là ma quỷ cám dỗ trong vòng vắng rồi mà đã thắng rồi thì Chúa ra khỏi đó và Chúa lại quay trở lại cái chỗ mà ông Giăng Báp-tít đang tổ chức chương trình nữa. 지금 여기는 세례 요한을 비롯한 세례 요한의 메시지를 들으러 온 많은 사람들이 있는 거예요. Mà lúc này là ở đây là mọi người biết là cái chỗ mà ông Giăng tổ chức là đông người lắm, đông người bu lại lắm. 그 많은 사람 중에 예수님을 또 알아본 이 세례 요한이 사람들에게 또 이야기해요. 보라 세상 죄를 주고 가는 하나님의 어린 양이다. 이렇게 또 이야기합니다. Thì khi mà thấy Chúa Giêsu trở lại, ông Giăng phải nói một lần nữa đó là đây là chiên con của Đức Chúa Trời. 그러니까 세례 요한의 메시지를 들으려고 참석했던 사람 중에 둘이서 세례 요한의 제자 둘이서 예수님을 따라갑니다. Thì bắt đầu là có hai người trong số mà những cái người mà ở với Giăng Báp-tít lúc đó, tức là hai trong số cái môn đồ của Giăng Báp-tít á, bắt đầu đi theo Chúa Giêsu. 요한복음 2장에 보면 그 한 명이 안드레라고 기록되어 있어요. Và ở trong Giăng đoạn 2 có ghi lại là một trong hai người đó là Ân-đê. 다른 한 사람의 이름은 기록되어 있지 않은데 아마도 그 사람은 요한복음을 기록한 사도 요한일 것이다 라고 생각합니다. Còn cái người còn lại thì không được nêu tên trong Kinh Thánh, nhưng mà nhiều học giả họ nói rằng có khả năng đó chính là Giăng, và cái người đã viết cái sách này, là cái người sứ đồ đã viết cái sách Giăng này, ông Giăng. 이렇게 예수님은 안드레와 요한 두 명의 제자를 처음으로 만납니다. Như vậy Chúa Giêsu gặp hai người môn đồ đầu tiên của mình, đó là Ân-đê và Giăng. 그 뒤에 요한복음 2장에 보면 그 다음에 또 누굴 만나냐면 빌립을 만나게 됩니다. Tiếp theo ở trong đoạn 2 của Tin Lành Giăng thì mình thấy Chúa gặp người tiếp theo là Philip. 여러분 요한복음 2장 43절에 보면 예수께서 갈릴리로 나가려 하시다 이런 표현이 나옵니다. 요한복음 2장 43절. 아닌데? 1장인데요? 1장. Giăng đoạn 1 câu 42, không phải đoạn 2 à? Đoạn 1 câu 42. 갈릴리로 가려고 하시다. 여기에서 지금 갈릴리로 가려고 했다. 이거는 또 Y좌표를 이동하려고 하는 거죠. Dạ, ở đây là mình thấy là Chúa Giêsu đang chuẩn bị đi về Galilee. 여러분 성경을 읽으면서 이런 게 눈에 보여야 돼. Thì mỗi lần mà mình thấy là mọi người nhìn câu 43 nè, Đức Chúa Giêsu muốn qua xứ Galilee, mà mình thấy không? Tức là tại độ y di chuyển ha. 어쨌든 예수님은 갈릴리로 가려고 하시다가 누굴 만나냐면 이번에는 빌립을 만납니다. Thì trước khi mà về Galilee thì lần này Chúa gặp Philip. 빌립은 자기 친구 나다나엘에게 가서 우리가 구약에서 말한 모세가 말한 그 선지자를 보았다라고 전하죠. Thì Philip mới đi kể cho bạn của mình là Nathanael, nói là cái đấng tiên tri mà ông Môi-se ông nói là sẽ đến đó, là đã đến rồi, là tôi gặp rồi nè. 그런데 그가 나사렛 예수다 이렇게 말해요. Và nói là đó là Giêsu người Nazareth. 그러니까 나다나엘이 나사렛이 아주 시골 동네거든요. Thì cái ông Nathanael ông mới nói là Nazareth là cái nơi khỉ ho bò gáy. 그런데 그 나사렛 출신인 그 예수가 구약에서 말한 메시아다 이렇게 얘기하니까 나다나엘이 나사렛에서 무슨 선한 것이 나오겠느냐 이렇게 Thì 이야기합니다. Nazareth là gọi là một nơi rất là quê, kiểu một vùng quê rất là hẻo lánh nghèo nàn, thành ra là Nathanael ông mới nói là làm có cái gì tốt lành ra từ Nazareth. 빌립이 그렇지만 그래도 한번 가보자 그러고 나다나엘을 데리고 예수님께로 옵니다. Thì ông Philip ông mới nói thì bây giờ anh đi ăn coi với tôi đi, anh đi gặp Chúa Giêsu với tôi đi làm biết mà. 근데 예수님은 이미 나다나엘을 알고 계셨어요. Và khi đến gặp Chúa Giêsu thì Chúa Giêsu cũng nói với Nathanael là Chúa đã thấy ông từ trước rồi. 이렇게 해서 처음에 요한과 안드레를 만나고 그 다음 빌립과 나다나엘을 만납니다. Nhưng mà đây là cái câu chuyện mà Chúa gặp 4 cái người môn đồ đầu tiên của Chúa: Ân-đê, Giăng, Philip và Nathanael. 제가 하나 빼먹은 게 있어요. Có một cái mà tôi quên mất. 안드레가 예수님을 만난 이후에 자기 형제 베드로를 예수님에게로 데리고 오죠. Đó là Ân-đê sau khi mà gặp Chúa Giêsu thì về nhà và đưa anh của mình là Phi-e-rơ đến gặp Chúa luôn. 그래서 예수님은 이렇게 5명의 제자를 세례 요한의 집회 장소에서 만나게 됩니다. Như vậy là đây là 5 người môn đồ đầu tiên mà Chúa Giêsu Ngài gặp ở cái nơi mà Giăng Báp-tít tổ chức chương trình sự kiện. 다시 정리하면
요한, 안드레, 베드로, 빌립, 나다나엘을 만난 거예요. Vậy tóm lại là Andre, Giăng, Peter, Philip và Nathanael là 5 người môn đồ đầu tiên mà Chúa gặp. 이 사람들은 처음에 세례 요한의 제자였어요. 5 người này ban đầu là môn đồ của Giăng Baptist hay là những người đi theo Giăng Baptist. 자, 어쨌든 예수님은 이렇게 공생애를 시작하면서 세례 요한의 집회 장소에서 5명의 제자를 만나고 갈릴리로 돌아오십니다. Nhưng mà tóm lại là mình biết là Chúa Giêsu gặp 5 người này đầu tiên là ở tại cái nơi mà Giăng Baptist là bắp tên cho người ta ha, kêu gọi ăn năn. Sau đó thì Chúa về Galilee. 갈릴리에 가셔서 어디로 가냐면 갈릴리의 도시 중에 하나인 가나라는 곳에 가요. Và tiếp theo là sự kiện tiếp theo diễn ra là tại một cái thành tên là thành Cana trong xứ Galilee. 여러분, 신약 시대에는 갈릴리, 사마리아, 유대 이렇게 세 곳으로 나누어진다고 했죠. Tôi có nói với mọi người là trong Tân Ước thì cái bản đồ nó rất là đơn giản ha, khu vực chia làm 3, đó là Galilee, Samari và Jude. 갈릴리, 유대, 사마리아는 큰 지역을 말하는 거고요. Galilee với lại Samari với Jude là cái tên của cái khu vực lớn ha. 갈릴리 안에 도시들이 있고 있습니다. Còn ở trong đó có những cái thành nhỏ nữa, thành những cái làng nhỏ nữa. 예수님의 고향 나사렛도 있고요. Ví dụ như trong xứ Galilee là xứ to, nó sẽ có cái thành là cái thành Nazareth là nơi là quê của Chúa Giêsu nè. 가나 혼인잔치 할 때 가나라는 곳도 있고요. Nó sẽ có cái thành Cana là cái nơi mà Chúa làm cái thành đầu tiên nè. 가버나움이라는 도시도 갈릴리에 있습니다. Nó sẽ có cái thành Capernaum nè, cũng thuộc ở trong khu vực Galilee luôn. 베세다라는 곳도 Rồi 있어요. nó có một cái nơi tên là Bethsaida nữa. 많은 도시들이 있겠죠. Thì mình thấy là trong Galilee nó có rất là nhiều những cái địa danh nhỏ như vậy. 그걸 구별할 수 있어야 돼요. 갈릴리는 큰 지역, Thì mình mới phân biệt được nha, cái nào là cái địa danh lớn, cái nào là cái địa danh nhỏ nha. Galilee là lớn, 나사렛, ở trong đó có 가나, Nazareth, 베세다, Cana, Bethsaida, Capernaum. 이런 데는 그 갈릴리 안에 있는 도시다. Thì những cái nơi đó là những cái thành nhỏ, những cái làng nhỏ ở trong Galilee. 이걸 구별할 수 있어야 돼요. Thì mình đọc Kinh Thánh mình phải hiểu như vậy chứ không mình thấy ở Capernaum cũng như Galilee mình không hiểu. 유대 지역도 마찬가지입니다. Xứ Jude cũng giống như vậy. 유대는 큰 지역을 말하는 거고 Jude là nói đến một khu vực lớn. 그 안에 있는 도시들 중에 대표적으로 예루살렘, 베들레헴, 여리고, 엠마오 이런 곳들은 유대 지역 안에 있는 도시들이야. Trong đó sẽ có những thành nhỏ, ví dụ như là Bethlehem, Jerusalem, Jericho, Emmaus. Đó là những cái địa danh nhỏ trong xứ Jude. 네, 자 그래서 예수님은 갈릴리로 가셨잖아요. 여기에서 이제 갈릴리로 갔는데 갈릴리의 가나라는 곳에 갑니다. Thì cái câu chuyện mà mình đang nói ở đây là Chúa Giêsu sau cái sự kiện ở chỗ Giăng Baptist thì Ngài về Galilee và một cái thành địa danh nhỏ ở trong Galilee đó là thành Cana. 그 가나에서 여러분 잘 아시는 잔치집에서 물을 포도주로 바꾸는 이적을 행하십니다. Thì mọi người biết rất là rõ câu chuyện này, trong một cái đám cưới thì Chúa Giêsu Ngài hóa nước thành rượu. 그리고 여러분 요한복음 2장 12절을 보시겠습니다. Mình xem Giăng đoạn 2 2장 12절. đoạn 2 câu 12. 거기를 좀 읽어주시면. Dạ, bắt đầu mình xem. Sau việc đó, Ngài với mẹ anh em và môn đồ Ngài đều xuống thành Capernaum và chỉ ở tại đó ít ngày thôi. 자, 예수님이 갈릴리 가나에서 혼인잔치에서 이적을 행하셨고 그 다음 가버나움이라는 곳이 여기 있는데 여기로 가셨대요. Dạ, Kinh Thánh nói là cái thành Cana nằm ở dưới, chắn ở dưới là người thành Cana ha, ăn đám cưới với mẹ với anh em của Ngài xong rồi sau đó một tất cả mọi người mới đi về Capernaum. 어머니와 형제들과 제자들이 함께 갔대요. Ở đây nói là Chúa đi cùng với mẹ, anh em và các môn đồ. 그런데 그곳에서 오래 계시지는 않았대요. Nhưng mà nói là không ở lại lâu, ghé chơi vài bữa à. 성경은 왜 이런 이야기를 기록해 놨을까요? Tại sao Chúa ghé qua Capernaum cứ chơi vài bữa mà Kinh Thánh cũng phải ghi lại? 이게 다 의미가 있습니다. Lại có ý nghĩa chứ đâu tự nhiên không đi. 앞으로 예수님의 갈릴리 지역에서의 사역은 가버나움을 중심으로 해서 사역이 이루어진다는 거예요. Cái câu này nó giống như là một cái câu giới thiệu về cái khu vực tên là Capernaum, là cái khu vực mà sau này trọng tâm chức vụ của Chúa Giêsu tại xứ Galilee đó là tại Capernaum. 근데 지금 예수님은 나사렛에 살고 계시잖아요. Tại vì hiện tại thì Chúa Giêsu vẫn là người Nazareth, vẫn ở tại Nazareth. 그래서 이사 가려고
가려고 어머니도 함께 가고 제자들도 함께 가고 형제들도 함께 가고 나오면 다 본 거예요. Thì cái đợt này các bạn đám cưới xong rảnh rảnh vài ngày đi coi nhà quá à. Đi coi nhà để mai mốt lên chuyển nhà. 자, 성경은 이런 것들을 다 우리가 못 깨달아서 그렇지 이런 걸 다 기록을 해 놓았어요. Thì mình đọc cái thánh mình cái đọc lướt thành ra nhiều khi mình không để ý. Cái thánh là nói rõ lắm, trước này là đi xem nhà, trước này là đặt cọc một cái thứ đó rồi về lại Nazareth mai mốt có chuyển nhà. 그래서 예수님이 이렇게 갈릴리 사역을 하시다 보니까 시간이 흘러서 6월절이 다가왔습니다. Sau đó thì câu 13 mọi người thấy là lễ vượt qua gần đến tức là từ cái lúc mà tiệc cưới Cana bắt đầu thời gian trôi qua đến lễ vượt qua. 예수님 공생의 첫 번째 6월절이죠. Đây là lễ vượt qua đầu tiên trong chức vụ của Chúa Giêsu. 예수님은 6월절에 예루살렘에 가시는데 예루살렘에 가는 이유가 예루살렘에 있는 성전에서 절기를 지키기 위해 예루살렘에 가십니다. Và cái lễ vượt qua này á, ở trong tài liệu mọi người đang 86 lễ vượt qua này á, là Chúa Giêsu về Jerusalem, tại vì cái nguyên tắc là lễ là phải cái thanh niên từ 20 tuổi trở lên là phải về thành Jerusalem để dự lễ. 그런데 예루살렘에 가신 예수님이 여기에서 큰 사건 하나를 일으켜요. Nhưng mà như hồi sáng mình có nói, cứ mỗi lần có lễ vượt qua là Chúa làm một cái sự kiện lớn. 자, 그 당시 성전이 있는데 성전 안에 들어가려면 제사를 지낼 제물이 필요했습니다. Thời đó là mình có cái đền thờ như thế này không, mà muốn vào trong đền thờ là mình phải chuẩn bị cái của lễ để mình dân. 자, 이 성전에서 제일 높은 사람이 누구죠? Ai là cái người giữ vị trí cao nhất ở trong cái đền thờ này ạ? 물론 하나님이 성전의 주인이신데 그 당시에는 대제사장이 제일 높은 사람이었어요. Là thầy tới lễ thượng phẩm ạ. 그래서 이 대제사장은 사람들이 제사 드리러 올 때 가지고 온 이 제물을 가지고 시비를 걸기 시작했습니다. Thì cái ông thầy tới lễ thượng phẩm này, ông biết là người ta có nhu cầu là cần phải có mua của lễ để dân của lễ, thành ra ông mới bắt đầu gọi là dùng cái mẹo để ông kiếm tiền. 제가 지난 시간에 대제사장에 대해서는 다음 시간에 자세하게 말씀드리겠다 그렇게 말했었죠. Và trong hồi sáng này tôi có nói là về cái người thầy tới lễ thực phẩm này thì trong cái phần bài học tôi sẽ nói sau ha. Thì bây giờ tôi sẽ nói là 그러니까 로마 입장에서는 유대인들이 대제사장의 말을 잘 듣는다는 걸 알고 있었어요. đối với chính quyền La Mã đó, họ biết rất là rõ đó là người Do Thái rất là nghe lời của cái người thầy tới lễ thực phẩm. 그래서 이 유대인들을 내 마음대로 다스리기 위해서는 그들의 그 영적인 지도자인 대제사장만 내 말을 잘 듣는 사람으로 세우면 되겠다. 로마에서 입장에서는 그렇게 생각을 한 거예요. Cho nên là đối với chính quyền La Mã thì họ nghĩ là ok, nghe lời của người thầy tới lễ thực phẩm phải không? Vậy thì họ sẽ không có can thiệp trực tiếp dân sự mà họ sẽ nắm cái ông mà đứng đầu đó. 여러분 대제사장은 구약에 보면 아론의 후손으로만 대제사장을 할 수가 있었어요. Mà mình biết là từ thời Cựu thì cái luật trong luật pháp của Đức Chúa Trời đó, dòng dõi của những người được làm thầy tới lễ thực phẩm là chỉ có con cháu của Aaron thôi. 그리고 대제사장은 1년에 한 번 성전에 들어가서 백성들의 죄를 대신 하나님 앞에 고하고 사해주는 그런 일을 한 분이었어요. Và thầy tới lễ thực phẩm có một cái nhiệm vụ quan trọng, đó là mỗi năm một lần, một ngày lễ chuộc tội sẽ vào trong nơi chí thánh để dân của lễ chuộc tội cho toàn dân sự. 이렇게 거룩한 대제사장의 직분이 신약에 와서는 로마가 자기들이 마음대로 할 수 있는 그런 사람을 그냥 임명을 한 거예요. Nhưng mà đó là một cái chức vụ rất là thánh khiết ở trong Cựu, nhưng mà sang Tân Ước á thì đã bị cái chính quyền La Mã nó làm cho không còn gì hết. Tức là chính quyền La Mã nó muốn làm một cái người mà nó có thể điều khiển được để người đó cũng điều khiển dân sự mà, cho nên là bắt đầu cái chức vụ thầy tới lễ thực phẩm là chức vụ bỏ tiền ra để mua. 그래서 돈이 많은 사람은 로마에 돈을 갖다 주면서 나를 대제사장으로 임명해 달라고 그렇게 로비도 하고 막 그랬어요. Cho nên là những người có tiền á, họ sẽ đem tiền đi, họ gọi là vận động hành lang với cái chính phủ La Mã, kêu là đi cho tôi làm thầy tới lễ thực phẩm đi, trả bao nhiêu tiền đó. 구약에서 레위 지파만 그리고 아론의 후손만 할 수 있는 대제사장을 신약에 와서는 로마가 자기 마음대로 임명을 한 거예요. Tức là trong Cựu là phải là người Lê-vi, chi phái Lê-vi và là dòng dõi của Aaron thì mới được làm thầy tới lễ thực phẩm. Nhưng mà sang Tân Ước thì là có tiền mà làm.
그러니까 신약시대의 대제사장은 돈을 많이 갖다 주고 로마로부터 대제사장직을 산 겁니다. Cho nên nó làm thầy tế lễ ở trong Tân Ước á, làm mua cái chức vụ đó là mua từ chính quyền Roma. 돈을 많이 갖다 줬으니까 돈을 또 많이 만들어야 되겠죠. Mà đã tốn nhiều tiền như vậy để lên cái vị trí đó thì mình phải kiếm tiền để mình bù lại chứ. 그래서 대제사장은 성전에서 백성들이 가지고 오는 재물을 가지고 장사를 하는 거예요. Thì bắt đầu là anh mới suy nghĩ suy nghĩ tìm cách kiếm tiền từ cái vụ mà của lễ rồi đó. 구약에 보면 하나님께 드리는 재물은 흠이 없어야 됐어요. Thì trong cửa nguyên tắc của lễ mà dân bên Thiên Chúa là phải không tỳ, không vết, không bệnh tật gì hết mới được. 그런데 사람들이 제사 드리기 위해서 가지고 온 재물을 가지고 시비를 걸기 시작합니다. Thì bắt đầu á là mỗi lần ban đầu á là người dân mà đem của lễ đó là bắt đầu kiếm chuyện. 당신이 가지고 온 이 재물은 하나님 앞에 재물로 쓸 수 없는 그런 거다. 다른 걸로 가지고 와라. 이렇게 얘기합니다. Ví dụ như anh Lâm đem con chiên tới kêu dạy cho em dân của lễ, cái ông nói cái con này cái chân nó hơi cà nhắc nha, được. Con này là anh Lâm không có dân được đâu. 그래서 멀리서 1년에 한 번 제사 드리려고 온 사람들은 재물이 없으니까 제사를 못 드리잖아요. Cứ dần như vậy thì người ta bắt đầu có suy nghĩ là gì, những cái con mà mình đem từ nhà mình lên đó là không có đủ tiêu chuẩn để dân. 자기가 갖고 온 그 재물은 재물로 쓸 수 없다고 하니까 할 수 없이 성전 주변에 있는 가게에 가서 재물을 많은 돈을 주고 다시 사게 됩니다. Thì lúc đó ông thầy sẽ lên bảo nói đừng có lo, ngoài kia có bán, đền thờ có bán hàng đèn hàng xịn lên. 그 성전 주변에 있는 많은 가게들, 수많은 가게들이 있었는데 그게 다 그 당시 대제사장이 운영하는 그런 가게들이었습니다. Thì bắt đầu là họ ra khỏi cái cửa đền thờ thôi là họ thấy ta nói là sạp luôn, cái dừa là gì ta kiosk đây bán gà, đây bán dê, đây bán chia rồi các thứ mà tiền ta nói toàn là họ hàng bà con gì của ông thì ta lại thực phẩm đó gà vô nước bán. 역사가 요세푸스는 그 당시 이들이 얼마의 폭리를 취했냐면 12배나 폭리를 취했다 이렇게 얘기합니다. Y như cái chợ đầu mối Thủ Đức gì đó, nhưng có một cái là cái giá của một con chiên mà ông lấy trong đền thờ là người ta trong lịch sử người ta phân tích là nó gấp 12 lần cái giá ở chợ. 그러니까 성전을 중심으로 이런 재물들을 파는 그런 가게들이 엄청 많이 성행을 하고 있었어요. Cho nên là vào tức là làm nguyên một cái khu chợ luôn, y như khu chợ vậy để bán những cái đồ mà chuyên để dân lên dân hiến như vậy. 그것뿐만 아니라 멀리서 오는 사람들을 위해서 숙박업도 하고 있었습니다. Và thậm chí là người đạo biết là cái ngày lễ là cái ngày mà dân Thái mà lưu vong ở nhiều nơi mà tản đạo sẽ về thì phải ngủ khách sạn đúng không? Bắt đầu ông thực hiện cái ngành gọi là nhà khách sạn nữa. 오늘날도 휴일, 연휴나 이런 때 어디 놀러 가려고 하면 호텔비가 엄청 평소보다 비싸잖아요. Thì mọi người tưởng tượng bây giờ mà kiểu lễ 29, 30, 34 mà đi trên Vũng Tàu chơi đi, ta nói khách sạn là cỡ cái 30 giá mà. 이 숙박업을 통해서도 엄청난 돈을 대제사장은 긁어 모으고 있었습니다. Thì cái ông này tới để thực phẩm này là coi như ông nắm luôn cái ngành là nhà hàng khách sạn trong tay nữa, là cái ngày đó vô là không bạc. 그것뿐만 아니라 성경에 보면 예수님이 성전 안에서 돈 바꾸는 자들의 상을 뒤집어 엎었다 이런 표현이 나와요. Mà ở trong Kinh Thánh á, thì khi mà cái câu chuyện mà Chúa vào Chúa lật bàn thì có ghi là Chúa lật bàn của những người đổi bạc nữa. 그 당시는 로마의 통치를 받고 있는 시대였습니다. Thì cái thời đó là cái thời mà nếu quốc La Mã đang cai trị gần như là cả thế giới lúc đó luôn. 그래서 유통되는 화폐가 로마 돈이었어요. Cho nên cái tiền mà được người ta sử dụng ở nhiều nơi trên lãnh thổ cái nước của La Mã đương nhiên là tiền La Mã. 그런데 유일하게 유대인들의 화폐인 세겔이 쓰여지는 곳이 있었습니다. Nhưng vấn đề là trong đền thờ thì lại có một cái tiền của đền thờ mình gọi là Siegler nơi thánh đó. 바로 성전에 들어갈 때 내는 성전세였습니다. Tức là người ta khi mà muốn dâng tiền vào đền thờ là phải đổi qua cái Siegler nơi thánh thì mới được dâng. 그러니까 일반 백성들은 평소에는 로마 돈을 쓰다가 성전에 들어갈 때는 그 돈을 유대인의 화폐로 바꿔야 되는 Thì 거예요. giống như là ở bên nước ngoài người ta xài tiền đô rồi không à,
Bây giờ về Việt Nam đi du lịch phải đổi qua tiền điện vậy đó mà, thì tới đền thờ là phải đổi qua shipper này Thành. 그걸 바꾸는데 그냥 안 바꿔주죠. 수수료라는 게 있습니다. Mà đương nhiên là đâu có cái chuyện mà đổi ngang giá được, người ta phải lấy trên chút đỉnh chứ. 그 수수료를 바꿔도 엄청나게 많은 돈을 받고 있었어요. Dạ, cho nên là ông thầy đã thực phẩm là ông nắm luôn cái gọi là cái ngân hàng, cái khu vực mà gọi là gửi tiền cái thời đó nữa. 자, 대제사장, 신약시대 대제사장은 정치인이다 이렇게 생각하라고 했죠. Cho nên là cái chức vụ thầy tế lễ thực phẩm ở Tân Nước gần như là một chức vụ mang tính chính trị luôn, nó không còn là một chức vụ thiêng liêng mang tính nó tôn giáo nữa. 로마에 많은 돈을 갖다주고 대제사장직을 산 이 대제사장들은 성전을 중심으로 해서 이렇게 많은 돈들을 모으고 있었습니다. Hay nói cách khác là họ là dân làm ăn luôn rồi, họ bỏ tiền ra họ mua cái chức vụ đó, xong rồi họ sử dụng chính cái đền thờ đó để họ làm rất nhiều các hoạt động dịch vụ liên quan đến đền thờ để kiếm tiền. 여러분 이 성전이 어떤 곳이에요? Mà đền thờ là một nơi như thế nào? 성전은 구약에서 하나님의 임재를 상징하는 거룩한 장소입니다. Trong cửa thì đền thờ là một nơi rất là thiêng liêng, rất là thánh khiết và nơi tượng trưng cho sự hiện diện của Đức Chúa Trời. 모세 시대 때 하나님은 모세에게 이렇게 성막을 지어라 일일이 가르쳐 주시죠. Trong cửa mình thấy khi mà làm cái đền tạm mà Đức Chúa Trời ngài phán với Môi-se là ngài phán rất là kỹ, làm cái cột sao, cái dây sao, cái tường sao. 그리고 다윗은 하나님이 임재해 계시는 그 성전을 크게 호화롭게 짓고 싶어 했어요. Và David ông khi mà ông xây dựng đền thờ cho Đức Chúa Trời, ông cũng dùng cả tấm lòng của ông muốn xây một cái đền thờ thật là đẹp cho Chúa. 하나님만이 영원한 왕이시라는 걸 다윗은 알았기 때문이죠. Tại vì David nhận biết là chỉ có Đức Chúa Trời mới là một vị vua đời đời. 그런데 나라가 망하잖아요. 남유다가 멸망을 합니다. Nhưng mà bây giờ đất nước của họ bị diệt vong rồi, từ cái lúc mà năm 586 Juda diệt vong. 성경에서는 나라가 망하는 것을 예루살렘 성전이 무너졌다 이렇게 표현을 합니다. Kinh Thánh có ghi lại là đất nước của họ bị diệt vong, đền thờ Jerusalem bị phá hủy. 성전이 무너졌다는 건 더 이상 하나님의 임재가 없다라는 의미예요. Khi mà cái hình ảnh đền thờ Jerusalem bị phá hủy hay là đền thờ bị sụp đổ có nghĩa là gì? Không còn sự hiện diện của Đức Chúa Trời nữa. 하나님이 그들을 더 이상 통치하시지 않는다는 겁니다. Và cũng đồng nghĩa với cái việc là Đức Chúa Trời không còn cai trị họ nữa. 그래서 포로로 끌려갔던 백성들이 돌아와서 제일 처음 한 일이 성전을 재건하는 거였어요. Nên cái việc đầu tiên mà những người dân lưu đày họ trở về họ làm đó là tái thiết lại đền thờ. 이 성전이 재건될 거를 예언했던 예언자가 에스겔이었죠. Cho nên là và Ezechiel, cái người mà nói tiên tri về cái đền thờ mới được phục hồi lại đó là Ezechiel. 에스겔은 환상을 통해서 무너진 성전이 다시 회복되는 걸 환상을 통해 봅니다. Và Ezechiel được Đức Chúa Trời cho một sự hiện thấy và ông nhìn thấy được cái đền thờ được xây dựng trở lại, được phục hồi trở lại. 그렇게 무너진 성전이 포로에서 돌아온 백성들에 의해서 재건이 됐죠. Và dân lưu đày khi mà họ quay trở về, họ cũng làm công việc đầu tiên là tái thiết đền thờ. 그게 스룹바벨 시대였어요. 그래서 스룹바벨 성전이라고 합니다. Đó là cái thời của Zorobabel, cho nên người ta gọi cái đền thờ được tái thiết đó là đền thờ Zorobabel. 이렇게 하나님의 임재와 하나님의 통치를 상징하는 이 중요한 성전의 주인은 하나님이시잖아요. Và đền thờ là nơi tượng trưng cho sự hiện diện của Đức Chúa Trời, thì chủ của đền thờ phải là Đức Chúa Trời. 그런데 지금 예수님이 그 성전에 왔어요. Nhưng mà bây giờ Chúa Giêsu đến cái đền thờ đó rồi, 예수님이 하나님이시잖아요. và Chúa Giêsu là Đức Chúa Trời. 성전의 진짜 주인이 온 거예요. Có nghĩa là chủ nhân thật sự của cái nơi đó đã đến rồi, đã về rồi. 그런데 지금 이 성전에는 누가 주인 노릇을 하고 있나요? Nhưng mà bây giờ ai là chủ của cái đền thờ đó? 대제사장이 종 노릇하고 있는 거죠. Là ông thầy cho lễ thực phẩm, ông đang làm chủ. 진짜 성전의 주인인 예수님이 오셨는데 그것도 모르고 자기들이 주인 노릇을 하고 있는 겁니다. Là Chúa Giêsu là chủ nhân thật sự của đền thờ đã đến rồi, mà họ không biết, họ vẫn cứ đang tiếp tục làm chủ cái đền thờ đó. 그래서 예수님은 성전에서 재물 장사하는 사람들을 쫓아내시고 돈 바꾸는 자의 상을 뒤집어 엎으시고 성전 안에서 완전히 성전을 난장판을 만드신 거예요. Cho nên là Chúa Giêsu ngày đến ngày đuổi hết mấy cái người bán bồ câu, bán chiên, bán bò ra, xong rồi ngày lột bàn của mấy người đổi tiền luôn. 여러분 그 당시에 성전 안에서 어떤 일이 일어났나 한번 상상을 해보세요. Thì mọi người thử tưởng tượng trong đầu khi mà Chúa Giêsu vô tự nhiên chỉ cầm cái giày mà quân đuổi. 다들
거룩하게 하나님을 예배해야 되는데 갑자기 예수라는 청년이 나타나서 성전 안을 시끄럽게 만든 거야. Dạ. Và đền thờ lúc đó là đang tiếng người này mua, người kia bán, người kia đổi tiền ha, còn trong kia thì kiểu như vẫn còn thánh khiết lắm, dân của lễ các thứ. Tự nhiên có một ông vô cầm một dây bệnh dây thần sâu quất đuổi lật bàn ghế rồi 사람들은 수군대기 시작합니다. thì người ta bắt đầu là gọi là lớn chuyện luôn, người ta bắt đầu ồn ào, người ta bàn tán. 저 청년 누구야? Ủa cái ông đó là ai vậy? 나사렛에서 온 예수라는 청년이래. Người ta nói là cái ông đó là ông tên Giêsu ở Nazareth tới. 이런 얘기들이 사람들의 입을 통해서 전해지는 거예요. Thì bắt đầu là người ta đăng lên mạng, người ta kể thôi, người ta đăng Facebook, người ta đăng đồ, người ta kể quá chừng. 절기를 지키기 위해서 멀리서 온 사람도 있습니다. Tôi cắt nhanh lắm, tao quay hết rồi, tao livestream hết rồi, bắt đầu mấy người mà ở bên từ xa tới từ dự lễ đó. 그 사람들의 입을 통해서 예수의 소문이 점점 퍼지게 됩니다. Thì người ta cứ đi tới ta dự lễ rồi ta về, mà người ta về bắt đầu người ta về, người ta livestream, ta kể thôi rồi rần hết trơn. 자, 이 사건 이후에 모든 사람들의 마음 속에는 예수가 누구야? 라는 이런 질문이 생겨나는 거예요. Thì bắt đầu là lúc đó Giêsu xuất hiện như một idol với trẻ. Ai cũng hỏi Giêsu là ai, Giêsu là ai, ai là Giêsu. 내가 성전에 제사 지내러 갔는데 예수가 막 난장판 치는 걸 봤어요. Bắt đầu ta về ta kể, ta nói là ê, có biết ông Giêsu đâu, tôi đi đền thờ tôi dân là tự nhiên tôi đang đứng tôi mua một câu ông lại cũng mất dây, nó quả hồn rồi. 근데 잠을 자려고 이제 이불을 덮고 누웠습니다. 잠을 자려고 모든 사람들이 잠자려고 누우면 그 장면이 생각나는 거예요. Và bắt đầu là tối đó mà mấy người mà họ tới đền thờ ngồi dự lễ là tối là ngủ khách sạn đó. Bắt đầu ngủ 2-3 người phòng khách sạn bắt đầu ngồi kể sao có gặp gì thôi. Ngay cái lúc mà tôi đang đổi bạc tôi lộn vô đó. 이런 일을 난 생전 처음 봤는데 그 일을 한 예수라는 청년은 누굴까? 이렇게 생각을 하는 거예요. Thì bắt đầu người ta mới bắt đầu ngồi suy nghĩ với nhau, ê ông biết Giêsu đó là ai không? Rồi lên mạng tra thử coi ba má ông là ai, dòng họ là ai mà tự nhiên làm kỳ vậy. 이게 일반 백성들의 생각이었습니다. Đây là suy nghĩ của những người dân bình thường ha. 그런데 대제사장이나 헤롯 왕이나 대제사장 밑에 있는 사두개인들이나 이런 사람들의 생각은 달랐습니다. Dạ, đó là suy nghĩ của cư dân mạng bình thường ha. Còn cái dàn mà người chức bu, mà người chức bu tức là thầy tới lễ thực phẩm nè, rồi thầy thông giáo, rồi thư ký, rồi Herod các thứ mà làm suy nghĩ khác. 예수가 누군데 감히 우리한테 도전을 해? 이렇게 생각하는 거예요. Bắt đầu họp hành họp kinh. Cái ông Giêsu đó là ai mà dám thách thức tôi? 예수가 누구인지 더 뒤쫓아 해봐. 이런 명령을 내립니다. Trong vòng 1 tiếng đồng hồ hãy điều tra cho tôi biết người đó là ai. 그런데 그 중에 바리새인들의 반응을 우리가 주목해야 합니다. Nhưng mà trong đó có cái phản ứng của một nhóm người chúng ta phải để ý, đó là người Pha-ri-si. 그러니까 바리새인들은 하나님의 말씀대로 살려고 하는 사람들이었다고 했죠. Chúng ta đã nói là người Pha-ri-si là cái nhóm người mà luôn cố gắng để sống theo luật pháp của Đức Chúa Trời. 하나님의 말씀대로 너무 살려고 하다 보니까 형식에 치우친 신앙을 오늘날 우리는 바리새인 같다 이렇게 표현하기도 해요. Mình thường hay nói là người Pha-ri-si, cái lý do mà họ bị chỉ trích là bởi vì họ quá cố gắng làm theo luật pháp đến mức mà họ rơi vào cái chủ nghĩa hình thức, tức là có cái bề ngoài không có cái luật ở trong. 근데 원래 바리새인들은 하나님의 말씀대로 살려고 한 사람들입니다. Nhưng mà bắt đầu của họ đó, cái động cơ ban đầu của họ là tốt nha, tức là họ cố gắng giữ gìn luật pháp của Đức Chúa Trời. 그런데 우리가 바리새인을 주목해야 되는 이유가 있어요. Nhưng mà có lý do, một cái lý do tại sao chúng ta phải chú ý tập trung vào cái phản ứng của người Pha-ri-si đối với cái sự kiện này của Chúa Giêsu. 바리새인들의 관심은요, 보통 사람들의 마음이 누구에게 가 있나 이거에 관심이 많은 사람들이 바리새인이었어요. 다시. 보통 사람들의 마음이 누구를 따르고 있나 그거에 관심이 많은 사람이 바리새인. Những người Pha-ri-si có một cái mối bận tâm của họ, cái mối quan tâm của họ đó là họ muốn biết là người dân bình thường á, dân cư bình thường ở trong thành Jerusalem, ở trong cái xứ Jude này á, là đang quan tâm đến ai, đang hâm mộ ai, ý là kiểu vậy đó, họ muốn biết như vậy. 그래서 요한복음 1장에 보면 세례 요한이 집회할 때도
그들은 세례 요한에게 와서 당신은 누구요? 당신이 그리스도요? 당신이 선지자요? 이렇게 질문을 합니다. Tóm lại là cái nhóm người Pharisee này là gì? Ai nổi tiếng là họ không thích rồi anh. Ai nổi tiếng là tới kiếm chuyện liền, giống như hồi Giăng Báp-tít Chúa Giêsu chưa xuất hiện ra, Giăng Báp-tít nổi tiếng là tới kiếm chuyện với Giăng Báp-tít liền. Ông là ai mà ông làm này làm kia rồi các thứ. 이 바리새인들의 움직임을 우리가 주목해야 되는데 나중에 예수님이 누구에 의해서 십자가에 돌아가시냐면 바리새인들에 의해서 십자가에 죽으시는 거예요. Mình phải để ý đến thái độ của mấy ông người Pharisee này, tại vì chính họ là người đã thúc đẩy mạnh nhất cho cái việc mà đóng đinh Chúa Giêsu. 그러니까 바리새인들은 사람들이 세례 요한을 따라갈 때 그 자리에도 갔다가 지금은 또 막 다들 예수 이야기를 하니까 예수님에 대해서 신경을 쓰기 시작합니다. Nói dễ hiểu là Pharisee là mấy cái người mà họ ở trên mạng họ thấy ai nổi tiếng nhất là bắt đầu kiếm chuyện với người đó. Hồi xưa là ông Giăng Báp-tít là nổi tiếng, ông đi kiếm chuyện với ông Giăng Báp-tít. Bây giờ ông Giêsu nổi tiếng là đi kiếm chuyện với ông Giêsu. 자, 이렇게 많은 사람들의 마음속에 예수님은 첫 번째 유월절에 질문 하나를 던져놓습니다. Như vậy cái sự xuất hiện của Chúa Giêsu trong cái lễ vượt qua đầu tiên trước cuộc này của Chúa nó đặt một cái dấu chấm hỏi rất là lớn trong lòng của tất cả mọi người. Giêsu là ai? 예수 그는 누구인가? Giêsu là ai? 네, 그 표가 없네요. Cái gì cái bệnh quá. 이때 이후로 모든 사람들의 마음속에는 예수는 누구인가라는 질문이 생겼습니다. Và từ sau cái sự kiện này là bắt đầu người ta đặt câu hỏi là Giêsu là ai? 그런데 이 이야기가 2000년 전의 이야기로 그쳐서는 끝나서는 안 돼. Nhưng mà cái câu chuyện này nó không thể chỉ kết thúc ở 2000 năm về trước được. 여러분 예수님 이야기, 예수님이 성전에서 난장판을 일으키고 그 얘기할 때 웃으셨죠. Khi mà mình nghe câu chuyện về Chúa Giêsu vô đền thờ lần bàn lượt ghế là mình cười đúng không? 이게 웃을 일이 아니에요. Nhưng mà chuyện này không phải để cười. 우리가 지금 믿는 대상이 누굽니까? Đối tượng mà chúng ta đang tin bởi đức tin của mình là ai? 예수님이에요. Đó là Chúa Giêsu. 내가 믿는 예수, 그는 누구인가라는 질문을 우리도 스스로에게 해봐야 돼. Thì cái câu hỏi đó là Giêsu là ai? Giêsu mà đến mà mình đang tin này là ai á? Chính tự của chúng ta cũng phải đặt câu hỏi, cũng phải trả lời câu hỏi này. 여러분 예수님 믿기 때문에 주일날 어디 놀러도 안 가고 예배드리죠. 헌금하죠. 시간과 돈을 들여서 믿고 따르는 분이 예수님이에요. Bởi vì mình tin Chúa Giêsu cho nên chủ nhật mình không có đi chơi mà mình đi nhóm, mình dâng hiến, mình phục vụ, mình làm những công tác của hội thánh, mình đi làm chứng chứng đạo. 여러분 왜 그렇게 하세요? Tại sao mình lại làm như vậy? 그 예수가 오늘날 내 인생에 어떤 존재인지 심각하게 고민하면서 질문을 해보아야 합니다. Chúng ta phải một lần chúng ta ngồi nghiêm túc thận trọng, chúng ta đặt ra câu hỏi là Giêsu đó, Giêsu mà vì đến đó mà mình không đi, mình phải đi nhóm chủ nhật, mình phải dâng hiến, mình phải phục vụ là ai đối với mình? 그리고 이 질문이 우리가 신약 성경을 읽는 관점이 되어야 합니다. Và cái câu hỏi mà Giêsu là ai nó phải trở thành câu hỏi chính cho mình khi mà mình đọc Kinh Thánh Tân Ước. 예수가 누구인가에 대한 답만 내리면 여러분 신약의 모든 사건들은 다 이해할 수가 있어요. Bởi vì chỉ cần mình trả lời cho câu hỏi Giêsu là ai thôi là mình có thể hiểu được tất cả các sự kiện của Tân Ước. 여러분 예수님 이야기 이후에 사도행전에 가면 예수님 때문에 순교하고 예수님 때문에 핍박받고 이런 사람들이 많이 나와요. Sau câu chuyện về cuộc đời Chúa Giêsu mình sẽ học cái câu chuyện lịch sử ở trong công vụ, mình sẽ thấy là có rất là nhiều người chịu bắt bớ vì danh Chúa, tụng đạo vì danh của Chúa, chịu khổ sở vì danh của Chúa. 도대체 예수가 내 인생에 어떤 존재길래 내 인생에 어떤 영향을 주는 분이길래 그렇게 하는지 고민을 많이 하고 생각을 많이 해보아야 합니다. Thì cho nên là chúng ta đọc và chúng ta phải suy nghĩ thật là nhiều về cái chuyện đó là rốt cuộc thì Giêsu là ai mà những người đó họ chấp nhận như vậy, và ngày hôm nay mình cũng phải chấp nhận chịu những cái điều đó. 여러분 지금 다 예수님 믿으시는 분들이니까 이 자리에 오셨겠지만 다시 한번 더 깊이 예수가 누구인가 고민해 보시고 묵상해 보는 시간을 가져보셨으면 좋겠습니다. Mặc dù đương nhiên quý vị ngồi được ở đây là quý vị đã là những người tin Chúa Giêsu hết rồi, nhưng mà chúng ta đôi khi cũng phải ngồi lại, gọi là tĩnh tâm trở lại để trả lời cho câu hỏi Giêsu là ai đối với mình.
자, 예수님은 이렇게 첫 번째 유월절에 모든 사람들에게 질문을 예수가 누구야라는 질문을 던져놓을 정도로 모든 사람들에게 입에 오르내리는 그런 존재가 됐습니다. Như vậy là trải qua cái lễ vượt qua đầu tiên, Chúa Giêsu xuất hiện một cách đột ngột và trở thành cái đề tài nóng hổi trong cái tin tức nói chuyện với tất cả mọi người. Giêsu là ai? Giêsu là ai? 그리고 예수님은 이게 첫 번째 유월절 성전을 청결하게 하는 그 사건을 예수님이 행하셨죠. Và người nhìn thấy đây là lễ vượt qua đầu tiên và cái sự kiện của nó là sự kiện dọn sạch đền thờ. 그리고 예수님은 바로 갈릴리로 안 가시고 8개월간 유대 지역에 머무르십니다. Và sau khi mà dọn sạch đền thờ này xong á thì Chúa Giêsu không quay về Galilee lại ngay mà ngài ở lại Jude trong 8 tháng. 그 8개월 동안 어떤 일들이 있었냐면 요한복음 3장에 나오는 니고데모가 예수님을 찾아오는 이야기가 있습니다. Trong 8 tháng đó thì có chuyện gì xảy ra? Được ký thuật ở trong Giăng đoạn 3 là câu chuyện của Chúa Giêsu với Nicôđêm. 이 니고데모는 바리새인의 대표로 온 거예요. Ông Nicôđêm này đến với tư cách đến tìm Chúa Giêsu với tư cách là đại diện của người Pha-ri-si. 니고데모는 내가라고 하지 않고 우리가 그러니까 바리새인들이 당신은 하나님에게로부터 온 선생인 줄 우리가 압니다. 이렇게 얘기를 해요. Mọi người để ý là ông Nicôđêm ông tới ông không có hỏi là tôi, ông không có xưng là tôi mà ông xưng là chúng tôi. Tại vì ông đại diện với người Pha-ri-si ông đến mà ông nói là chúng tôi biết thầy là giáo sư. Thì Đức Chúa Trời đến ông nói chúng tôi. 니고데모도 바리새인들을 대표해서 예수 당신은 누굽니까? 이런 일을 한 당신이 누굽니까? 라는 질문을 가지고 온 거예요. Và có nghĩa là Nicôđêm cũng là một cái người đại diện cho những người Pha-ri-si đến để đặt câu hỏi với Chúa Giêsu là Giêsu ngài là ai? 예수님은 그런 니고데모에게 이렇게 대답을 하십니다. Thì Chúa Giêsu trả lời với Nicôđêm như thế này: 나는 하나님의 아들이다. ta là con của Chúa Trời. 하나님의 아들이 내가 이 세상에 무엇하러 왔을까? 이렇게 니고데모에게 설명을 합니다. Thì bà này giải thích cho Nicôđêm biết là ngài là con của Chúa Trời, ngài đến đất này để làm gì? 인자 하나님의 아들은 뭘 하는 사람입니까? 니고데모와 예수님이 대화하는 중에 그런 이야기들이 오고 가는 거예요. Dạ, thì trong cái câu chuyện giữa Nicôđêm với Chúa Giêsu đó là xuất hiện cái việc con người tức là Chúa Giêsu đến đất này để làm gì? 그때 예수님은 너무나 유명한 말씀, 우리 모두가 외우고 암송하고 있는 요한복음 3장 16절의 말씀을 하십니다. Và chính trong cái cuộc trò chuyện với Nicôđêm này mà Chúa Giêsu mới nói một cái câu mà vô cùng là nổi tiếng với mình mà ai chúng ta tin Chúa Giêsu đầu tiên chúng ta thuộc hết, đó là Giăng đoạn 2 câu 16. 요한복음 3장 16절 한번. Hà bạn yêu thương thế gian. 네, 감사합니다. 자, 그 당시 분위기를 한번 생각해 보세요. 예수님이 이렇게 뜨기 전에 유명한 집회를 하는 사람이 있었어요. 그가 누구였어요? 네. trước khi mà Chúa Giêsu về xuất hiện, cái câu chuyện này, cái câu này mình phải để ý, bởi vì trước khi mà Chúa Giêsu xuất hiện là có một cái nhân vật nổi tiếng hơn Chúa Giêsu, đó là ai ạ? 그때 그 세례 요한이 사람들에게 전한 메시지의 내용이 무엇이었을까요? Và cái nội dung mà Giăng Báp-tít nói với mọi người khi mà ông còn đang hoạt động là gì ạ? Kia chiên con của Đức Chúa Trời 세, đến để cắt tội lỗi thế gian đi. 세례 요한의 메시지는 심판의 메시지였습니다. Cái sứ điệp chính của Giăng Báp-tít tức là về sự phán xét. 회개하라, 천국이 가까웠다. Hãy ăn năn với Đức Chúa Trời đến gần. 자, 이렇게 세례 요한의 심판의 메시지를 듣고 있는 사람들에게 예수님이 전한 메시지는 나는 영생을 줄 수 있다. 이 메시지를 전한 거예요. Thì ngược lại với Giăng Báp-tít, cái sứ điệp mà Chúa Giêsu nói lại là gì ạ? Ta là sự sống đời đời, ta đến để ban sự sống. 심판의 메시지를 듣고 어떻게 하면 좋아? 우리 이제 어떻게 하면 돼? 이렇게 애통해하는 사람들에게 그들의 영혼 위에 예수님께서는 영생의 약속을 하신 거예요. Và đây cái sự nối tiếp trong sứ điệp của Giăng Báp-tít và của Chúa Giêsu, nếu mà Giăng Báp-tít nói là sự phán xét đúng không? Thì người ta sẽ nghe, người ta sẽ nói ôi chúng ta phải làm sao để sự phán xét sắp đến rồi. Khi mà người ta đang bất an như vậy, Chúa Giêsu xuất hiện và Chúa nói gì vậy? Chúng ta là cái cách giải quyết cho cái tình trạng của các ngươi, đó là đem sự sống đến cho các ngươi. 이렇게 영생의 메시지를 전하는 예수님께로
그 전까지는 세례 요한을 따라다녔던 많은 사람들이 예수님께로 오게 되는 거예요. Và chính vì cái sự việc này mà rất nhiều người trước đây họ đi theo Giăng Báp-tít để họ nghe Giăng Báp-tít giảng dạy thì giờ để họ đi theo Chúa Giêsu. 네, 이런 거를 다 기록해 놓은 게 요한복음입니다. Thì cái phần nội dung này được viết lại trong sách Tin Lành Giăng. 요한복음을 쓴 요한은 세례 요한이 아니죠. Dạ. Chắc mọi người biết cái này hả? Cái ông mà viết sách Giăng không phải Giăng Báp-tít đâu nha. 요한복음을 쓴 요한은 사도 요한이고 세례 요한과 사도 요한은 서로 다른 사람입니다. Dạ. Cùng tên Giăng nhưng mà hai ông khác nhau nha. Một ông là sứ đồ Giăng, một ông là Giăng Báp-tít. 그런데 사도 요한은 이런 예수님의 설교를 다 기억하고 그걸 이렇게 기록으로 남겨놓은 거예요. Dạ, nhưng mà sứ đồ Giăng thì ông nhớ hết. Ông viết cái sách này khi mà ông đã rất là lớn tuổi rồi, sứ đồ Giăng á. Nhưng mà ông nhớ hết tất cả những câu chuyện này mà ông viết lại hết. 자, 요한복음, 요한이라는 사람이 쓴 예수님의 이야기죠. Như vậy, Tin Lành Giăng là câu chuyện về Chúa Giêsu do sứ đồ Giăng viết. 이 요한은 예수님이 세례 요한의 집회 장소에서 만났던 5명의 제자 중 한 명입니다. Và hồi nãy mình nói rồi, một trong năm cái người môn đồ mà Chúa Giêsu này gặp ở cái chỗ mà Giăng Báp-tít từ cái sự kiện đó chính là sứ đồ Giăng đây. 이 요한은 이렇게 예수님을 따라다니면서 그 예수님께로부터 받았던 말씀들, 설교들 그걸 다 기억하고 있다가 간직하고 있다가 요한복음으로 기록을 한 Ở 겁니다. trong quá trình mà ông tự bắt đầu đi theo Chúa, ông nhìn thấy tất cả cái sự kiện, những cái lời dạy của Chúa Giêsu thì ông nhớ hết. Và cuối cùng là đến khi mà lớn tuổi rồi, ông bắt đầu mới viết lại sách Tin Lành Giăng. 그래서 우리는 사복음서를 읽을 때 아까 말씀드렸듯이 4명의 저자가 똑같이 예수님의 이야기를 기록했다고 했죠. Và nãy mình nói là 4 cái người tác giả của 4 sách Tin Lành á, họ đều viết nội dung là về Chúa Giêsu. 그래서 사복음서를 읽을 때는 그 내용보다 일단 그것을 쓴 저자가 먼저 보여야 합니다. Mà cho nên mình muốn biết được, thấy được cái sự khác biệt giữa 4 cái Tin Lành này á, thì mình phải biết 4 người tác giả của nó đã. 마태가 어떤 사람인지, 마가가 어떤 사람인지, 누가가 어떤 사람인지, 요한이 어떤 사람인지 그들이 보여야 한다는 겁니다. Matthew là người như thế nào, Mark là người như thế nào, Luca là người như thế nào, Giăng là người như thế nào. 이렇게 예수님은 8개월 동안 유대 지역에 지금 계시는 거예요. Thì lúc này là 8 tháng, Chúa Giêsu ở lại xứ Giu-đê trong 8 tháng à. 유대 지역에 계시다가 이제 유대를 떠나 갈릴리로 이동을 하시려고 합니다. Sau 8 tháng thì Chúa Giêsu mới di chuyển từ xứ Giu-đê đi lên lại xứ Galilee. 8개월 만에 Y 좌표가 이동하는 거죠. Như vậy là sau 8 tháng thì cái tọa độ Y, cái tọa độ nơi chốn bắt đầu di chuyển. 그 예수님이 8개월 후에 갈릴리로 이동하는 데에는 이유가 있었어요. Dạ, có cái lý do để chúng ta biết là tại sao sau 8 tháng thì Chúa Giêsu quyết định là về lại Galilee. 세례 요한, 예수님 이전에 예수님의 길을 예비했던 그 세례 요한이 체포가 된 겁니다. Đó là sự kiện Giăng Báp-tít, cái người mà dọn đường cho Chúa đó, bị bắt. 이 이야기는 누가복음, 마태복음, 마가복음에 다 기록되어 있습니다. Và câu chuyện này được viết lại trong Matthew, Mác và Luca. 세례 요한이 체포된 데는 이유가 있죠. Lý do mình biết luôn cái lý do tại sao Giăng Báp-tít bị bắt không ạ? 그 당시 분봉왕이었던 헤롯 안티파스가 자기 동생의 아내를 뺏어가지고 자기 아내로 삼은 거예요. Đó là câu chuyện mà ông Herod Antipa lúc bấy giờ là ông ta lấy gọi là em dâu. cướp vợ của em mình. 이거는 이런 일을 하면 안 되죠. 왕인데 더 이런 일을 하면 안 되는 거죠. Đây là một việc mà người bình thường làm mà lên mạng liền, huống chi là vua đó không ạ? Cho nên là đâu có được làm vậy. 그런데 사람들이 뒤에서는 쑥덕쑥덕 하면서 앞에서 대놓고 헤롯에게 그 얘기를 못 하는 거예요. Nên có rất là nhiều người họ chỉ trích ông Herod Antipa này sau lưng, nhưng mà không có ai dám đứng thẳng mà chỉ vô mặt ông mà nói hết. 그런데 용감하게 헤롯의 도덕성을 이야기한 사람이 바로 Thì 세례요한이었습니다. chỉ có Giăng Báp-tít thôi là đứng lên chỉ trích về vấn đề đạo đức của ông Herod này. 당신 어떻게 그럴 수가 있어? 어떻게 동생의 아내를 뺏어서 데리고 살 수가 있어? 그러고 헤롯에게 직접 이야기를 하는 거예요. Ông nói thẳng luôn, tại sao vua lại có thể làm như vậy? Tại sao lại có thể cưới vợ của em mình như vậy? 헤롯 입장에서는 듣기 싫었겠죠. Và đương nhiên là ông Herod Antipa là không hề muốn bị người ta chỉ trích như thế. 근데 사실을 얘기하는 거니까 어떻게 할 수가 없어요.
Nhưng vấn đề là ta nói thiệt, ta nói đúng chứ người ta nói không sai. 그래서 세례 요한을 잡아다가 옥에 가두어 된 거예요. Cho nên là bắt luôn, bắt bịt miệng hay bao nhiêu tù. 자, 세례 요한 회개하라 천국이 가까웠다라고 외치던 세례 요한이 옥에 갇혔습니다. Thì giờ đây cái người nhân vật gọi là Giăng Baptist là cái người mà nói là hãy ăn năn đi vì nước thi này đến gần đó, cái người mà nổi tiếng trong mạng xã hội thời gian qua đó bây giờ bị bắt khỏi cho tù rồi. 분위기가 어떠했겠어요? Thì mọi người nghĩ là cái bầu không khí ở trong dân chúng sẽ như thế nào? 다들 막 몸을 사리는 이런 분위기겠죠. 몸을 사리다. Tất cả đều gọi là ớn lạnh hết trơn. 네, 그래서 그러니까 예수님도 유대 지역에 계시다가 조심해야겠다. 아직은 때가 아니다라고 생각을 하신 거예요. Cho nên là trong cái bầu không khí gọi là ớn lạnh nổi da gà đó thì Chúa Giêsu cũng vậy, tại vì thời điểm của Chúa chưa tới lúc để mà quậy một nước, cho nên là Chúa Giêsu quyết định là dừng lên. 그래서 이 살벌한 예루살렘을 떠나서 갈릴리로 가야겠다 이렇게 생각을 하신 겁니다. Cho nên sau 8 tháng ở tại xứ Giu-đê thì Chúa Giêsu mới im lặng nhẹ nhàng, Chúa rời đi, Chúa về Galilee. 세례 요한은 평소에 그런 말을 했어요. Bình thường xứ rồi Giăng Baptist hay nói câu này. 예수님은 흥하여야 하고 나는 망하여야 한다 이런 말을 했습니다. Và cái lúc này là cái lúc mà Giăng Baptist mới nói cái câu đó là Ngài phải được tôn lên, Chúa Giêsu phải được tôn lên, còn tôi phải bị hạ xuống đó. 세례 요한의 말대로 된 거죠. Và cái câu nói đó của Giăng Baptist đã thật sự trở thành sự thật. 예수님이 등장하니까 세례 요한은 퇴장한 겁니다. Khi mà Chúa Giêsu xuất hiện và bắt đầu chức vụ của mình thì Giăng Baptist cũng từ từ lui lại đằng sau cánh gà. 이렇게 예수님은 유대 지역에서 8개월간 사역을 하시다가 이제 다시 Y좌표 이동 갈릴리로 가십니다. 8개월 동안 유대 지역에 계시면서 니고데모도 만나시고 또 표적도 행하시고 이렇게 많은 이적들도 행하시고 세례 요한을 따라다니던 그 청중들도 인수하시고 이런 많은 일들을 하셨습니다. Cho nên là trong 8 tháng ở tại xứ Giu-đê đó, Chúa Giêsu Ngài cũng làm rất là nhiều việc, những sự kiện gặp Nicôdêm nè, rồi làm một số những cái phép lạ khác để bắt đầu là sau 8 tháng Ngài quay trở về Galilee. 당신이 하나님의 아들이라는 걸 증명해야 했어요. Thì Ngài phải chứng minh rằng Ngài là con của Chúa Trời. 이것이 예수님의 사명입니다. Đây chính là sứ mạng của Chúa. 예수님의 사명은 사람들로 하여금 당신이 메시아입니다. 당신이 그리스도입니다라는 고백을 하도록 하는 게 예수님의 사명이었어요. Sứ mạng của Chúa Giêsu là phải khiến cho người ta xưng nhận rằng Ngài là Đấng Messiah, Ngài là con của Chúa Trời, Ngài là Đấng Christ. 그래서 8개월 동안 유대 지역에서 많은 사역을 하셨는데 이제 분위기 싸늘해지고 그래서 예수님이 갈릴리로 이동을 하시는 겁니다. Nhưng mà sau 8 tháng ở tại xứ Giu-đê thì là bầu không khí bây giờ từ hồi mà Giăng Baptist bị bắt là bầu không khí không được ổn lắm, nên thôi Chúa về Galilee. 자, 유대 지역에서 8개월 계셨죠. 이제 다시 갈릴리로 이동을 하십니다. Y좌표 이동입니다. 여러분 공간 이동하는 거 이해되시죠? Dạ, rồi bây giờ quay trở lại Chúa đi về Galilee ha. Cái tại đồ y nó là dịch chuyển. 자, 이렇게 오늘은 예수님의 사생애부터 공생이 시작해서 첫 번째 6월절에 성전 청결 사건을 행하시면서 사람들의 가슴에 질문을 던져주신 예수 그는 누구인가라는 질문을 던져주신 예수님의 이야기를 성경 왔다 갔다 하면서 살펴보았습니다. Như vậy là mình hôm nay là mình đã học câu chuyện thời thơ ấu của Chúa Giêsu một cách ngắn gọn ha. Sau này Chúa bắt đầu chức vụ, xong rồi lễ vượt qua đầu tiên thì Chúa mới đi xuống Jerusalem, Chúa dọn sạch đền thờ, bắt đầu Chúa nổi tiếng trên mạng, bắt đầu người ta đặt câu hỏi Giêsu là ai. 그래서 예수님은 이제 갈릴리로 이동을 하시는데 유대 지역에서 갈릴리로 이동을 하시는데 사마리아 지역을 거쳐가게 되는 거예요. Thì bây giờ sau 8 tháng, Chúa ở Giu-đê sau 8 tháng, bây giờ Chúa về Galilee. Thì Chúa Giêsu được một cái là không có đi đường vòng, Chúa đi đường thẳng đâu mà, đi đường thẳng thì phải băng qua xứ Samari. 요한복음 4장에 보면 사마리아 여인에게 전도하시는 예수님의 이야기가 나옵니다. Thì lúc đó mới xuất hiện câu chuyện ở trong đoạn 4, Chúa Giêsu làm chứng cho người đàn bà ở Samari. 그래서 이번 시간에는 첫 번째 6월절 지나고 8개월까지 예수님의 행적을 이렇게 살펴봤는데요. Thì bây giờ chúng ta sẽ
tìm hiểu cái khoảng thời gian 8 tháng từ cái lúc mà Chúa dọn sạch đền thờ cho đến cái khi mà Chúa rời khỏi Jude, hay là khoảng thời gian 8 tháng ở xứ Jude. 신약은 특히 사복음서는 분량이 많지는 않는데 좀 왔다 갔다 하면서 읽어야 되는 그런 문제가 있습니다. Thì mình thấy Tân Ước á, cuốn sách Phúc Âm thật ra nội dung nó không có dài, nó không có dài dòng như Cựu Ước, nhưng mà nó làm rối ở chỗ mình đọc tới được Luca rồi Giăng, Matthew rồi Mác rồi Luca là kiểu như vậy ha. 그거 잘 모르잖아요. 누가복음 읽다가 어디로 가야 되는지 잘 모르잖아요. Và nếu mà đọc theo cái tài liệu này hướng dẫn á, là mình sẽ không biết là sách tiếp theo mình đọc là cái gì đó. Mình đọc Luca là thầy, cái mình chuyển qua Giăng đoạn kia, cái Mác là họ. 근데 걱정하지 마세요. 내비게이션에 순서대로 다 정리를 Cho nên là cái 해놨습니다. quyển sách này nó giống như là cái navigation, là cái định vị cho mọi người vậy đó, đi đâu chuẩn bị quẹo phải quẹo trái. Luca hay Giăng hay Mác là trong sách này đã ghi sẵn cho mình rồi. 내비게이션 순서대로 성경을 따라 읽으시면 됩니다. Mọi người chỉ việc đọc cái tài liệu này, nó nói là bây giờ mình đọc Luca đồng mấy thì mình lật Kinh Thánh là mình đọc, sau này là nó là Giăng đồng mấy thì mình lật Giăng là mình đọc, vậy là xong ha. 네, 오늘은 여기까지 하고 잠깐 쉬었다가 35분에 10분 쉬고 35분에 시작하도록 하겠습니다. Chúng ta xong bài học thứ 3 ở đây, xin mời mọi người gửi dở lại. 감사합니다. 35 phút quay lại nha, 15 giờ 35 quay lại nha.